biển thiên sa bên phía núi Sơn Trà để thấy những con tàu đang căng buồm no gió hướng tới đại dương trong chuyến đi biển đầu năm ngập tràn hạnh phúc. Đà Nẵng luôn mang mình vẻ ngoài bình dị nhưng bên trong luôn mạnh mẽ, khát khao chinh phục những mục tiêu cụ thể. Đà Nẵng ngoài là trung tâm kinh tế chính trị xã hội của miền Trung Tây Nguyên, còn đâu Đà Nẵng là thành phố với bề dày truyền thống, với những đặc tính riêng có, những bứt phá nhất định, những mục tiêu hành động vì một thành phố năng động, tạo nên điểm nhấn độc đáo và phát triển theo chiều dài và chiều rộng mà biểu tượng không thể thay thế là những cây cầu như sợi dây bền vững hay tòa nhà hành chính sừng sững vươn mình lên bầu trời đã tạo nên từ sự đồng thuận của rất nhiều thế hệ lãnh đạo và người dân thành phố Đà Nẵng. Sông Hàn vì thế cũng trở nên ý nghĩa, ấn tượng, thâm tâm và yêu xa hơn khi được ngắm lại những thành tựu của con người nơi đây. như những mùa xuân đang hiện rõ trên từng con đường góc phố, trên mỗi cái mặt thân thương chúng ta gặp gỡ trong thời khắc sớm mai bình yên. Những hân hoan đợi chờ thứ ban ngày đã quyện hòa một không gian phố biển mênh mang nắng vàng, mênh mang gió từ biển, những nồng nàn của khát vọng. Ở đâu trên mảnh đất này đang dấy lên một niềm mới nắng, nhưng đôi lứa đang yêu nhau trong ngày đầu xuân. Nhưng đất trời đã và đang ban tặng cho Đà Nẵng những cơ hội mới, thách thức mới hướng sang năm mới gặt hái nhiều thành quả mới. Thưa quý vị, trong giờ khắc thiêng liêng này, xin được gửi lời chúc một năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. Kính chúc quý vị lãnh đạo, quý vị đại biểu, quý vị khán giả, những người con của thành phố Đà Nẵng, những người con của dân tộc Việt Nam và bạn bè khắp năm châu bốn bể đã có mặt tại đây trong thời khắc này. Chúc cho người người an vui, hạnh phúc, nhà nhà vững mạnh, an cường, đất nước bốn mùa tràn ngập niềm vui, may mắn và an lạc. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn tâm trình diễn của tất cả nghệ sĩ tham gia chương trình cùng hai vũ đoàn Hoàng Thông và Sắc Việt. Và ngay sau đây xin mời quý vị chúng ta cùng hòa mình giai điệu bất tận để chào đón năm 2016. Và ngay bây giờ là phần trình diễn DJ nổi tiếng xếp hạng 38 trong bảng DJ thế giới 2015. Hãy cùng chào đón